Tên đại vô lao con quên đó. Ông mình kêu chứ chứ. Nhà rồi, có hai ông ở nhà tôi đây này, hai ông ở nhà tôi. Tôi chưa ông nhà đây ông chưa nó chẹn nó tôi chờ ông đây. Và tên chi này? Ba ngủ. Ôi trời, mình cái thời bà này nói rồi. Tôi nhận đấy là thấy sữa. Thấy rồi gì? Cái gì? Ông nói mình có duyên. Ba ông Có lên. duyên lắm. Ba ông Mà lên. cái môn mình có duyên mà. Người thì đẹp. Nù na lắm. Lão đủ. Rồi hãy cái đồ nợ. Rồi Bữa nãy này đó Quả chạy đấy đi. Ông lên trù cho được ba này cùng nhau thôi. ba ngủ á. Ừ. Ba cứ nói tôi ông rất khỏe được. Chạy đi coi không? Ông ba người hãy nói đi, ông rất khỏe được. Bởi vì rằng ông nói mà có lẽ vì bệnh của tôi á là hay buổi chiều 5 giờ tôi phải đi đánh công trên. Lái cháu đi nhờ không? Cho cháu đi nhờ. Tôi đánh công trên vì bữa mua phải 3 xe. 3 xe bông trên vì cả Một cái đôi bông trên 60 đi ơi. thua mà. không thua mà đó là vì đợt trước cái đợtนี้đông nói chứ tổ chức đâu lại thua. Chừng này đấy. Cho đây. 60 chứ đừng mấy quý. Coi chuyện đâu mà tôi rồi. Lỗi. Tổ chức tổ anh. Cũng được. Ông anh cả đấu. Chúc cho chào cái ông đây. Chào tụi mình rồi. Hả? Ông Long ban hệ với túi của nhà có hai ông đi. Uống nhà tài nhà túi đây đi. Không uống được nữa. Hai ông. Nhưng mà dưới thực tế là hệ cả đấy đi. Đây. đây là thức tệ chứ cái gì rồi. Ông này thức tệ đó nè. Thức tệ nó bắt đây nè. Thế là coi như nhiêu tuổi ở đâu cái môi trường của mình thôi chứ ông đừng ngồi cái chỗ vui nữa. Ông Long mấy bá. Lắm mày bá. Đó. Nó hơn 10 tuổi, Dương cũng không biết mấy. Không lên 10 Đừng có lộn Việt nữa nè. Bộ đội đây, ông Long ơi, bộ đội chống Pháp chứ mày, bộ đội chống mày đâu. Chống Pháp chứ bộ đội. Ông Quỳnh có nhớ là ta đi chống Pháp về mà vẫn đang đi ấy không? Vẫn đang đi Cái con Linh nói với mày. 72. Linh sông Trịnh. Linh sông Tuổi Trịnh. Thánh á. Quen tuổi tuổi hơi. Đây. Tuổi hái. Trời ơi, hạnh là cái nắm là lớn này càng. Không phải đâu. Tính nắm lên. Nó bốn bài nữa. Nó một bài lớn này. Nhưng mà khi nào ông có biết đúng không? Bốn bài không ai. Thí sinh là ông có biết đúng không? Họ chứ cái sĩ. Mà đang có biết được. Sao đặt ba lấy số? Lấy số chứ. Lấy số nào? Thầy Thấy đó. Cha mẹ ngày xưa thì là Sáu chỉ anh con em. cái thằng này là